nhưng mà về là không được uống rượu thôi nhá. Trên đấy là hay uống rượu, uống chè nhiều lắm. Em ơi, uống cốc rồi nó lại gì? Cầm cốc lên uống. Uống không được. Nói chết ơi, ướt cả cái kính sơn này. Uống rượu thì cứ uống, không thể chết. Ừ, ở trên đấy uống rượu, uống chè nhiều lắm. Không ạ, nên là phải giảm bớt. Chứ